xong có một cái chị người mẫu, chị không nói tên này. Tất cả mọi người đánh môi màu hồng, tại sao mày đánh môi da? Mà lúc đó chị môi thơm. Trời ơi, hello honey, how are you? Welcome back to my channel. Thơm quá, em có nghe thấy mùi gì không? Thấy mùi gì không? Mùi sân khấu, mùi sàn diễn nè em. Trời ơi, em biết bao nhiêu lâu rồi không? 6 tháng rồi, chị kẹt ở Bali, cộng thêm 2 tháng nữa là 8 tháng rồi chị mới được đi lại đi diễn. Em biết không, chị ghiền lắm. Ở ngoài cái sàn diễn em có mùi gì nữa không? Mùi tiền. Có show là có gì? Có tiền, vỗ tay, có tiền để làm gì? Trả nợ. Hiện tại là Minh Tú đang đi tập chương trình cho show triển lãm cưới của Elle Wedding Art. Thật sự cái mục đích đầu tiên và cái lý do chị chọn làm nghề người mẫu đơn giản là tại vì lúc đó làm nghề người mẫu là có tiền nhiều nhất. Chứ ngày xưa là chị không hề tự tin vào cái làn da của chị, body của chị hay khuôn mặt của chị. Mà chị nghĩ vậy, ngày xưa chị đi làm đầu tiên là làm BG á, là đứng sản phẩm á, đứng cả ngày trời, có khi có 150 hoặc 200 là trung bình á, mà đứng từ kiểu giờ 8 giờ sáng rồi đến 12 giờ trưa, rồi vô nghỉ trưa, rồi cái xong rồi tới 1 giờ ra đứng đến chiều, đứng ở mấy cái khu siêu thị, đứng ở mấy cái event triển lãm này nọ đó. Cho đến một ngày chị gặp được một cái anh, thì anh hỏi chị là đi diễn người mẫu không? Thì đi diễn người mẫu lúc đó là một show là được tới 250.000 với lại 300.000 lận. Mà đi diễn thì chị ngồi chị phân tích là đi diễn người mẫu là chỉ mất một buổi thôi mà được 300.000. Còn đi đứng VG là đi đứng cả ngày luôn, có 150-200 mà. Cho nên là lúc đó chị phải vừa đi học buổi sáng, cho nên là nếu mà cứ phải đi đứng VG vậy hoài là chị phải bỏ học. Cho nên là chị quyết định chọn người mẫu. Cái mục đích đầu tiên là tại vì cái thời lượng làm việc nó ít hơn, mà cái tiền, cái lợi nhuận, chi phí chị nhận lại chị được nhiều hơn, mà chị vừa có thể vừa đi học và vừa đi làm buổi tối nữa, cho nên nó phù hợp với chị. Lần đầu tiên mà chị đi catwalk luôn á là ở nhà văn hóa thanh niên. Lúc đó là chị tham gia vào một cái câu lạc bộ người mẫu ở đó, xong rồi có một cái show nhỏ ở đó thì chị được tham gia năm 2010, chị nhớ chính xác là vậy. Chi phí hình như là có khoảng 150 à. Và những lần sau này khi đi diễn chị cũng có cảm xúc hồi hộp, cũng có những cái lo âu y chang như vậy luôn. Mình cứ nghĩ là cứ đi vô make up rồi ra diễn, nhưng mà nó sẽ có những cái tiểu tiết nhỏ mà để cho một cái cô gái 18-19 tuổi lúc đó chị hơi kiểu không biết phải xử sự như thế nào. Ví dụ như là bữa đó là nguyên cái show đó chị nhớ chính xác là diễn ở Velvet, cái bar diễn cho một cái triển lãm gì đó chị không nhớ. Thì tất cả người mẫu đều đánh cái tông môi là màu hồng, nhưng mà chị cũng không biết làm sao nữa, tại vì lúc đó chị mới vô nghề mà, thì người ta make up sao chị để vậy, thì cái tông môi của chị lại hơi bị màu da. Cái xong có một cái chị người mẫu, chị không nói tên đây, một chị người mẫu lại, tất cả mọi người đánh môi màu hồng, tại sao mày đánh môi da? Mà lúc đó chị mới 19 tuổi thì chị cũng không có hiểu nó là cái gì, chị chỉ cảm thấy là ủa, chị sợ. Rồi xong rồi lúc đó là có những chị từng thấy những cái phân đoạn giống như là chặt chém nhau trên sàn diễn, nhưng mà lúc đó chị không có hiểu không? Lúc ví dụ như là em đi tập chương trình giày, nhưng mà khi đi diễn á nó không có giống như lúc em đi tập chương trình, nó nhiều cái nó khác xảy ra mà lúc đó chị sẽ không hiểu. Nhưng mà sau này chị hiểu hơn, vì sao lúc đi diễn á người ta lại có xử như vậy. Một cô gái mà 19 tuổi mà lúc đó đi ra đường đi làm như vậy mà bị nó quá làm sao gắt với chị, không biết diễn tả sao, giống như bị bắt nạt đó, nhưng mà em không hiểu là em đang làm sai cái gì. Và trong cái ngành nghề đó nó cũng có những cái gọi là giành giật rồi đôi co mọi thứ nó với nhau, nó không có như màu hồng mà chị nghĩ nữa, mà nó đôi lúc nó sẽ có màu xám ở trong đó. Để chuẩn bị cho một show diễn là phải có là tập chương trình, fitting nè, fitting là thử đồ đó, tập chương trình, thử đồ, dợt sân khấu, rồi trình diễn, rồi make up. Nói chung là cái chương trình nó rất là dài và cái thời gian mình xuất hiện nó rất là ngắn.
chị nghĩ rằng á, là những người mà đang theo nghề người mẫu nè là họ thực sự rất là đam mê cái nghề đó. Khi mà mình nhận diễn có nghĩa là mình là cung cấp dịch vụ cho khách hàng, đồng nghĩa với việc chị sẽ hiểu khách hàng là thượng đế. Và cái việc mà mình tôn trọng khách hàng, có nghĩa là các nhãn hiệu Dior book chị đúng không, là Dior là nhãn hàng đúng không, thì mình sẽ lắng nghe những cái ý kiến và những cái mong muốn của họ. Thì mình hỏi họ đến cái thời điểm đó, ở đây là em dừng đúng không, em có tạo dáng không hay em đi luôn, thì họ sẽ quyết định cho mình là họ mong muốn cái điều gì. Và nếu như mình cảm thấy nó không phù hợp thì mình sẽ đưa ra cái ý kiến của mình. Ao ra thôi, hiểu không? Có nghĩa là cái khúc nhạc lúc mà em đang nhạc của mấy bộ kia đúng không, xong tới cái lúc nhạc chuông là cái nhạc báo hiệu của một cái gì đó đặc biệt, là cái tiếng chuông á, chỉ con nhỏ người mẫu đó xuất hiện thôi, rồi là tiếng chuông đó là nhỏ xuất hiện ngay đó, rồi cái khúc đi này là phải có nhạc, cái tiếng chuông không thì nó, cái đó quan điểm của chị thôi. Nãy đi á, thấy cảm giác á là khi mà tiếng chuông nó lên á bị nó đặt cho các bạn phía trước cũ. Nhưng cái người quyết định cái ý kiến đó vẫn là khách hàng, tại vì họ book mình mà mình, cái sự chuyên nghiệp là sao, khi bạn đã nhận cái job đó đồng nghĩa với bạn phải thực hiện những nghĩa vụ sau: thử đồ, tập chương trình, diễn và đi theo cái sự sắp xếp, cái sự dàn mọi thứ của nhà thiết kế. Tại vì họ sẽ là người biết được rõ chính xác cái thông điệp bộ sưu tập mà họ muốn gửi gắm đến khán giả của họ. Cho nên mình chỉ là một người mẫu bận cái bộ đồ đó và truyền tải cái thông điệp đó đến với khán giả thôi. Thật ra là cái show của anh Trung Thanh Phong đáng lẽ là sẽ không có chị tham gia, bởi vì là cái thời gian mà cái show tổ chức á, thời điểm ban đầu á là chị còn ở Bali, chị bị ở Bali, thì lúc đó là chị có nói với anh Phong là chị không có về kịp. Xong rồi sau này 2-3 đợt dời lại á, thì cái lúc mà dời á là chị đã ở Việt Nam rồi, thì anh Phong có kêu chị tham gia. Thì khi tham gia thì cũng sẽ đi, cái bộ đồ mà chị đã bận á là chị đã fitting trước đó 1 tuần rồi, nhưng mà chưa có đính đá vậy. Cái lúc đó là chị cũng nói là cái bộ đồ này rất là nặng. Chị nghĩ chị là một người mẫu, khi mà chị lên sân khấu, cho dù chị đi vị trí nào chị cũng sẽ làm hết sức của mình. Cho dù là chị đi ở giữa, em có thể lại coi lại tất cả các show từ năm 2000 hồi xưa đến bây giờ. Catwalk của chị sẽ khác, nhưng em sẽ thấy cái năng lượng của chị luôn luôn là như vậy. Luôn một khi chị đã lên sàn, cho dù ở nhà có chuyện gì, lúc mà chị lên sàn chị sẽ quên hết tất cả. Chị sẽ sống trọn với cái giây phút đó ở trên cái sàn catwalk đó. Khi mà chị đi á thì chị phải gồng hết người chị để cái phần hông của chị nó trì được cái bộ váy nó rất là nặng. Cho nên là chị tất nhiên chị nhìn là bản thân chị nhìn rất là cứng, chưa kể là cái lớp nó dướng vô mấy cái đạo cụ ở trên sàn. Chị phải cố gắng gị cái đầu chị để cái lưới nó đi, rồi chưa kể cái màn trình diễn nó sẽ dài hơn cái phần thực tập hết nhạc, rồi đi vô không có nhạc, nói chung là đủ thứ hết. Nhưng em đã ngồi ngoài, em nhìn được hai bộ đồ nó khác nhau, đúng không? Một bộ nó rất là hoành tráng, nó là rất cầu kỳ, nó được đính kết tới 50.000 viên đá lận, nó nặng 20 mấy gần 30 kg lận. Thì cái dáng đi nó không, bây giờ em nghĩ đi, một cái người mà đi bình thường và một cái người mà xách 2 cái bịch gạo tổng cộng 25 kg, nó sẽ đi khác nhau. Một người chắc chắn sẽ đi khoan thai hơn, và một người tất nhiên là sẽ đi nặng nề hơn. Hoặc thậm chí tự em quay 2 cái clip em lại. Nếu như bản thân mà những người so sánh á, chị ước gì những người so sánh coi cái vlog này, thử
quay 2 cái clip, một cái đi không, một cái mang giày, cầm thêm cái bịch 25 kg gạo, rồi mình đi thử coi nó khác nhau không. Tất nhiên nó sẽ phải nặng nề hơn rồi, chắc chắn nó phải khác nhau chứ không thể nào là giống nhau được. Hai cái phần trình diễn nó phải khác nhau, đơn giản như thế này. Bạn nên nhớ khi mà mình bận một cái bộ đồ cầu kỳ và như vậy á, cái lực mà mình đang sử dụng trên toàn thể cơ thể của mình phải, tại sao mà mình có những cái khúc mà mình gân cổ như thế này, có nghĩa là mình phải hít vô, mình giữ cái hơi thở, cái lồng ngực của mình nó truyền xuống cái bụng của mình để mình ghi lại hết tất cả các đai của cái tùng và cái bộ thắt. Các bạn có thể thấy là nguyên cái vai lưới đá nó trì xuống cái phần ngực của mình để đi xuống đây luôn, thì mình phải thắt rất là chặt để mà giữ lại tất cả cái bộ váy ở phía dưới, nên là nó đi nó rất là nặng nề. Thật sự bản thân mình cũng cảm thấy là mình nhìn vô là mình đã thấy nặng nề rồi. Rồi chưa kể khi mà mình di chuyển, đừng nhìn những cái bộ đồ ai cũng có tùng bự, đúng chính xác, nhưng tùng nó khác nhau nha. Tùng vi tính nó khác tùng lưới, và tùng có đính vi tính. Tùng vi tính đính đá nó sẽ khác, đính 5 cục đá nó khác, đính 10 cục đá nó khác, đính 100 cục đá, cái trọng lượng nó sẽ khác nhau. Cho nên không có phải bự nhất là nặng nhất, nó còn là cái cấu kết bên trong nữa. Rồi chưa kể cái khớp, rồi những cái vấn đề khói xương nó vướng trên đó, thì mình đi nó không thể nào mà nó nhẹ như mây tơ hồng được. Đó là bản thân của chị suy nghĩ về cái phần trình diễn của chị. Cái bộ váy thứ hai, một cái bộ rất là đơn giản thanh lịch, thì mình không thể nào mà diễn theo kiểu mà over được. Và cái show đó là show cuối cùng rồi, lúc đó là cũng là gần 10 giờ tối rồi mọi người. Rồi mình diễn, nhà thiết kế người ta yêu cầu là ok em chỉ đi ra giữa, em pose rồi em đi vô. Khi mà cái tiếng chuông cất lên mình đi vô thôi. Thì chị diễn y chang như vậy, tiếng chuông chị chưa kịp ra, tiếng chuông đã lỡ nhạc, nó đổ chuông sớm rồi, mình đâu có thể nào mà diễn nhiều. Ví dụ giờ bận cái bộ váy đó mà em đi đánh hông quá nhiều, hoặc em đi nhanh quá, hoặc là em xoay 5-6 vòng, không có cái cô dâu thanh lịch nào mà đi đánh hông nhiều, không có cái cô dâu thanh lịch nào bận cái bộ đồ đó mà đi đánh qua đánh lại rồi xoay 5-6 vòng trên sân khấu được. Tại vì nó sẽ không có hợp với khung cảnh, với âm nhạc, với bộ đồ được, và với yêu cầu của nhà thiết kế. Cho nên là ngoài cái cá tính của mình ra, mình phải đón nhận cái thông tin mà cái show diễn nó mong muốn, nhà thiết kế mong muốn, và cái hoàn cảnh xung quanh để mình đưa được ra cái performance nó hợp nhất. Tập chương trình đó là thứ nhất, cái điều quan trọng nhất là mình sẽ biết được cái túi đi của mình như thế nào. Tiếp theo là mình sẽ được nghe nhạc. Thứ ba, nếu những người mà người ta lanh mắt, người ta sẽ biết được cái cách đánh sáng cái sân khấu đó để mình biết được là mình pose ở đâu là đẹp nhất. Nhưng cái tập chương trình nó chỉ quyết định 70% cái performance của em thôi, tại vì nó sẽ thay đổi rất là nhiều. Ví dụ như bữa đó mình diễn show đồ cưới đi, em tập chương trình chỉ cái màn trình diễn nó khoảng 20 phút, nhưng khi em bận đồ cưới vô nó sẽ là 40 đến 45 phút. Đó là lý do vì sao nó không kịp nhạc, đơn giản thôi. Khi em tập chương trình, tất cả người mẫu bận jean, mang giày, cao gót, nhưng khi em đi diễn là tùng bự thì sẽ đi lê thê hơn. Một người đi lê thê 1 phút, 40 người là có phải 40 phút chưa? Nó sẽ đi rất là chậm. Rồi nhạc, rồi không khí, rồi ngoài ra những cái sự cố trên sàn diễn, như là hôm bữa có bạn rớt giày, không thì bây giờ tới rớt gì? Rớt luôn cái miếng lót ngực luôn nha mọi người nha. Nói chung là rất là nhiều sự cố khác nhau. Nó sẽ không, nên tập chương trình nó chỉ quyết định 70% cái phần trình diễn của em thôi. Vedette với First Face sẽ được người ta chú ý nhiều nhất. Tại vì thường mở màn hay khách màn thì sẽ có thời gian trình diễn ở lâu hơn, 1 phút, 2 phút đến 4 phút. Đối với chị, vị trí Vedette và First Face có quan trọng không? Có chứ. Tại vì khi ra đầu và ra cuối thì nó sẽ tạo nên được một cái điểm nhấn để khán giả có thể nhớ về em. Nhưng để quyết định 100% sự nghiệp của chị thì chị không nghĩ cái đó là đúng. Tại vì nếu mà là một người mẫu chuyên nghiệp thì diễn ở đâu cũng được. Quan trọng là bạn có happy trong cái công việc đó hay không. Thứ nhất, về chi phí. Thứ hai, về cái cách làm việc giữa mình và khách hàng. Tất cả mọi thứ có mang đến cái niềm vui cho mình hay không, có phải là cái đam mê của mình không, mình có thoải mái hay không. Chứ không phải là ok mình nhận mà mình không vui nhưng mà mình phải diễn. Thì đối với chị, cái tư duy đó chị sẽ không có. Một khi chị đã nhận, ví dụ chị nhận cái show này 20 triệu, ví dụ thôi nha, 20 triệu,
chị đã deal 20 triệu, anh muốn xếp ở đâu cũng được. Cái là bình thường, nếu mà anh cảm thấy anh happy cho em đi đầu thì anh cho em đi đầu, nếu anh happy cho em đi cuối thì em đi cuối. Em đã nhận tiền rồi, có nghĩa là khi mình đã đồng ý người ta mua, mình bán, đồng nghĩa là mình phải tuân thủ theo những cái quy luật đó đối với người ta. Những cái yêu cầu gì mình phải deal ngay từ đầu. Nhưng nên là mình sẽ không có cái việc là đòi hỏi. Nếu mà muốn có đòi hỏi, mình phải đòi hỏi từ ban đầu. Mình ngồi xuống, mình phải nói rõ ràng về mọi thứ. Khi mà chị thử đồ á, nếu mà chị thấy bộ đồ đó nó hơi khó khăn, ví dụ nó quá dài hoặc nó quá nặng, chị sẽ đi thử trước vài vòng để chị cảm được là cái cách đánh thông của chị nó sẽ khiến cái bộ váy như thế nào. Ví dụ như bộ váy dài nó không có tùng thì nó sẽ rất là dễ cuốn cái váy phía trước vào cái đôi guốc của mình. Thì mình phải đi thử và mình tìm ra cái cách như thế nào để mà mình lắp cái váy đó ra, hoặc là mình tìm cái cách khắc phục. Ví dụ như là thường chị sẽ mang giày mũi nhọn, mà giày mũi nhọn thì nó sẽ rất là dễ cuốn những cái, thứ nhất là cái váy vào trong, thứ hai là những cái lưới nó sẽ mắc vào mũi nhọn, đúng không? Thì đối với những cái đầm mà quá dài thì chị sẽ hạn chế mang giày mũi nhọn, mà sẽ mang giày đế nó cao, đế dày và nó cao hơn là giày thường để dành đi thi hoa hậu á. Nếu mà Minh Tú của 26 tuổi chắc chắn chị sẽ buồn, chắc chắn sẽ suy nghĩ. Nhưng mà chị ở độ tuổi 29 tuổi rồi, chị hiểu được là chị đang làm gì và chị quyết định được cuộc sống của chị. Khi mình nhận cái job đó, mình đã làm hết sức của mình rồi. Nhưng mà cái kết quả, đôi khi mình đi học, mình học bài thuộc thì là thuộc, nhưng mình đi thi mình quên, mình thi rớt, nó không có liên quan. Nó còn dựa trên nhiều yếu tố khác nữa. Cho nên là chỉ cần mình đã happy, mình đã làm hết sức rồi. Và chị tin rằng những người họ có tư duy tốt và sự nhìn nhận tốt thì họ sẽ biết so sánh như thế nào, họ biết được lý do vì sao, ngọn ngành tất cả mọi thứ. Thầy có 2 phút, đợt này xuất hiện 4 phút nha, tại cái đầm nó hơi dài. 4 phút rưỡi hả? Cái đầm nó hơi dài nhưng mọi người mà chuẩn bị 2 ngày trời. Đó. Bây giờ á là cô đang quay chét cái đồng vô. Thì á là bây giờ mình đó, bây giờ mình gắn cái này vô là mình về là một người phải xích salon rồi nè, hoặc là dầu thuốc gì đó chỉ lưng, rồi nó là gập cái xương luôn. Thế là cuối cùng cũng đã kết thúc 2 đêm diễn của Elle Wedding Art Gallery. Đến thời điểm này, Minh Tú thực sự cảm thấy rất hạnh phúc khi vẫn còn có thật nhiều cơ hội để cống hiến cho nghệ thuật, cho thời trang, vẫn còn có cơ hội để gặp mặt và đồng hành cùng các anh chị nhà thiết kế, các bạn người mẫu để cùng nhau thăng hoa và cháy hết mình với sàn catwalk. Và quan trọng hơn hết là Minh Tú được sống trọn với đam mê của mình, được cháy hết mình với những gì Minh Tú đã lựa chọn năm 19 đôi mươi. Cảm ơn tất cả mọi người đã cùng nhau tạo ra một show diễn hết sức tuyệt vời như thế này. Và cảm ơn tất cả các bạn đã cùng đồng hành cũng như đón xem video clip này của Minh Tú. Bye bye và hẹn gặp lại. Mua.